Yên, thông tin về mẫu thử nghiệm Kuro Synergy đã được xác nhận. Mẫu thử đã teo nhỏ thay vì đăng xuất. Tôi đã rõ thưa ngài, sẽ tiến hành dọn dẹp ngay. Không, kế hoạch đã thay đổi. Đây không còn là một sự cố, mà là một cơ hội, một dự án nghiên cứu dài hạn. Nghiên cứu à? Chính xác, mẫu thử Kuro Synergy là một trong số ít trường hợp thánh tử bị teo nhỏ. Đã vậy lại còn sở hữu trí tuệ đáng gờm, xứng đáng để nghiên cứu tiếp. Ta muốn có một bản báo cáo chi tiết về mỗi khía cạnh của mẫu thử trong trạng thái teo nhỏ, tác động đến trí tuệ, sự phát triển thể chất, các phản ứng tâm lý, khả năng thích nghi xã hội. Đây là dữ liệu vô giá cho việc hoàn thiện ABTX 4869. Giám sát từ xa, tôi không đảm bảo độ chính xác. Đó là lý do ta giao cho hai người một nhiệm vụ đặc biệt. Các ngươi sẽ là những nhà nghiên cứu thực địa. Ý ngài là... Các ngươi cùng hãy teo nhỏ và tiếp cận mẫu thử Kudo. Tàu đã báo cáo weekly về mọi thay đổi, trạng thái của mẫu thử này để nghiên cứu một con chuột bạch. Cách tốt nhất là sống chung trong lòng với nó. Nhưng còn việc của tổ chức sẽ giảm đến mức tối thiểu. Những phi vụ nào gấp, các ngươi sẽ uống thuốc giải, trở lại làm người lớn để làm việc. Tôi đã rõ. Cái gì hả đại ca? Anh em mình cũng phải teo nhỏ để đi quan sát mẫu thử. Có lộ không vậy anh hai? Đó là chỉ thị trực tiếp từ ngài ấy. Tổ chức thì đầy chuột. Giờ hai thằng lính cấp cao thì bắt đi giả làm con nít. Không bán than nữa. Chuyện tao kêu mày điều tra đã xong chưa? Rồi đại ca. Mẫu thử Kudo đã lấy tên nhân dạng mới là Conan và đang ở nhà lão thánh tử Mori. Nó đã đăng ký vào học lớp 1 tại trường tiểu học Titan và đang trà trộn với lũ trẻ. Việc giám sát cự ly gần sẽ cực kỳ khó khăn. Vậy thì phải làm theo nguyên tắc nghiên cứu để đảm bảo có đầy đủ mọi dữ liệu. Người quan sát phải hòa mình vào môi trường của đối tượng, không thể có yếu tố ngoại lai tác động. Ý đại ca là... không lẽ chuẩn bị ngay 2 viên ABTX 4869, chúng ta sẽ trở thành những biến số được kiểm soát trong chính thí nghiệm này. Lại phải đi gặp con ả Seri à đại ca? Nhớ chỉ nói là phục vụ cho mục đích khảo sát mẫu thử. Đại ca không cần phải dặn. Em đâu có ngu mà cả cho nó biết việc giờ mình phải đi làm trẻ lớp 1 đâu. Chuẩn bị cả hồ sơ nhân dạng mới chưa? Đây, đại ca sẽ là Mitsuhiko, một cái tên trí thức phù hợp với vai trò của một quan sát viên khoa học. Em sẽ là Genta, là một thằng nhóc ham ăn để dễ dàng tiếp cận các bữa ăn của đối tượng, phân tích chế độ dinh dưỡng của nó. Được, tao sẽ lộ một chút sự thông minh để có thể dễ dàng khảo sát tư duy của mẫu thử sau khi tao nhỏ. Cất đái thiệt, giờ em mới tin là cặp sách của học sinh lớp 1 ở nước mình nó nặng vờ lờ. Muốn thoát vị đĩa đệm luôn đó đại ca. Tập trung vào viết báo cáo đi. Phần phân tích sơ bộ về mẫu thử mày viết thế nào? Vâng thưa đại ca. Sau 1 tháng quan sát, em đã ghi nhận lại về thể chất, đối tượng có tốc độ phản ứng vượt trội so với các cá thể cùng lứa tuổi. Khả năng vận động tinh vẫn được bảo toàn, thể hiện qua các thao tác cơ bản như là buộc dây giày, dùng bút viết thành thạo như người trưởng thành. Tuy nhiên, thể lực tổng quát thì đúng như là con nít. Về tâm lý, có dấu hiệu rối loạn phân ly nhân dạng do thay đổi đột ngột hình thái cơ thể. Đối tượng thường xuyên có những biểu cảm và suy nghĩ của người trưởng thành, nhưng buộc phải hành xử như trẻ con, tạo ra sự mâu thuẫn nội tâm. Tốt. Còn về đánh giá dược chất, đã chỉnh lại như ta bảo chưa? Dược chất ABTX 4869 tác động lên mẫu thử Conan, tiếp tục khẳng định khả năng tái cấu trúc tế bào ở cấp độ vi mô mà không gây tổn hại đến vùng hồi hải mã, nơi lưu trữ ký ức. Điều này cũng tương tự các trường hợp trước đây. Nhờ mẫu thử này kết hợp với các historical data, chúng ta có thể khẳng định chắc chắn lý do dẫn đến việc teo nhỏ là do quá trình apoptosis đã bị đảo ngược một cách không kiểm soát, dẫn đến sự thoái chuyển hình thái thay vì tử vong. Phần xu hướng thu hút nguy hiểm đâu rồi? Tao đã bảo mày phải ghi cả việc mẫu thử có khả năng hút rủi ro bất thường chưa từng được ghi nhận mà. Em tưởng đó là bệnh nghề nghiệp của mấy thằng thánh tử, gọi là cái vía đại ca. Trong 1 tháng, nó đã đối mặt với 10 vụ đánh bom, 5 vụ bắt cóc và ít nhất 20 vụ án mạng. Mày nghĩ đó là bình thường à? Em đã double check lại thông tin này với phòng khoa học. Tụi nó đang đề cập đến giả thuyết về hiện tượng tụ điểm bất ổn an ninh. Dược chất có thể kích thích đối tượng, giải phóng một loại phân tử pheromone siêu vi, hoạt động như một tín hiệu vô hình, thu hút những cá nhân có khuynh hướng bạo lực hoặc tâm lý bất ổn trong một bán kính nhất định. Nói đơn giản thì giống như là cách một số loài hoa thu hút côn trùng, mẫu thử này lại thu hút tội phạm. Giả thuyết của lũ tiến sĩ bàn giấy đó quá hạn hẹp. Vodka, tao thấy có một sự can thiệp ở cấp độ sâu hơn, một lốc xoáy bất thường về xác suất. Dược chất không chỉ thay đổi sinh học của đối tượng mà còn bẻ cong cả quy luật nhân quả xung quanh nó. Bẻ cong nhân quả à? Nói đơn giản, sự hiện diện của nó làm tăng đột biến xác suất thống kê về việc xảy ra các sự kiện có tính trọng tội trong phạm vi 500m. Nó biến khu vực xung quanh mình thành một vùng dị thường, nơi một cuộc cãi vã thông thường có thể leo thang thành án mạng. Một kẻ có ý định trộm vặt sẽ chuyển thành cướp có vũ trang. Hèn gì tuần trước em chỉ đi mua một que kem mà cũng gặp ngay thằng sát nhân chứ. Em đã nghĩ mình làm gì mà xui xẻo dữ. Mày đi ăn kem một mình à? Thì lúc đó đại ca đang đi chơi cuối tuần với gia đình giả còn gì. Phải tiếp tục theo dõi, ghi lại mọi sự kiện dị thường và tần suất của các vụ án mạng xung quanh mẫu thử. Đó, nói thiệt đại ca, em thấy thà ra ngoài mua bán ma túy á, ám sát, bắn lộn với tụi cớm, khả năng đăng xuất còn thấp hơn là đi cạnh thằng Conan này luôn đó.
Các em, hôm nay chúng ta sẽ học về an toàn cá nhân nơi công cộng. Khi gặp người lạ cho kẹo thì phải làm gì nào? Dạ thưa cô, phải từ chối không nhận ạ. Thưa cô, chúng ta phải hỏi cho rõ xem hắn là bạn hay là thù. Nếu là bạn thì cũng phải cẩn trọng xem kỹ viên kẹo, hỏi cho rõ tại sao cho. Nếu là thù thì gọi hỏi để... Genta à, dạo này em coi phim hơi nhiều hả? Mày làm cái éo gì thế Vodka? Thằng Conan đang nhìn mày chằm chằm đầy nghi ngờ đấy. Em quên mất. Bố khỉ, ai ngờ làm con nít nó khó vậy đâu. Ý đại ca, tin nhắn có nhiệm vụ mới. Chiều nay có trận đá bóng với bọn lớp 1D mà. Nhưng là lệnh của ngài ấy. Sao mày không nói sớm? Vụ gì? Giao hàng cho đối tác. Cảng 2 đô, 1 tiếng nữa. Đi uống thuốc giải lẹ. 5 phút để di chuyển đến điểm hẹn, 10 phút để thay đồ và chuẩn bị, 5 phút để hoàn thành nhiệm vụ và 25 phút để quay về trước khi hết trận bóng. Đại ca, em mới nhận được tin con bé Hypera đó chính là Seri. Nó cũng đã teo nhỏ khi bỏ trốn. Seri, tránh vỏ dừa là dính ngay vỏ dừa. Mày phải hên lắm mới xui được như vậy. Bình tĩnh đại ca, nhiệm vụ trên hết. Ngày ấy nói chúng ta có 2 mẫu thử để so sánh đối chiếu. Đây là cơ hội vàng để ghi nhận thêm sự khác biệt trong quá trình thích nghi giữa hai cá thể nam và nữ. Chúng ta cần phải dụ con nhỏ ngồi chung để tiện theo dõi. Nè, Hypera, bạn có thể ngồi cạnh chỗ tôi nè. Chào bạn. Tớ nhận thấy sắc tố da của bạn có vẻ nhợt nhạt và nhịp thở hơi nhanh. Chỗ tớ ngồi gần cửa sổ nhất. Bạn ngồi đây đi. Chà, 2 mẫu thử ngồi cạnh nhau, lại có thêm cơ hội xem phản ứng của cả hai khi tiếp xúc đó đại ca. Đại ca, tối nay có phi vụ đăng xuất một yếu nhân ở bến tàu, nhưng chúng ta lại phải đi cắm trại với tụi Conan. Kế hoạch không đổi. Tối nay sau khi cả nhóm ngủ, chúng ta sẽ uống thuốc giải TH7, có tác dụng trong 6 giờ, đủ để hoàn thành nhiệm vụ và quay về trước khi trời sáng. Em chỉ lo lỡ mình ngủ quên, sáng mai thức dậy trong hình dạng người lớn giữa một lũ trẻ con thì đó là lý do người ta sáng tạo ra một thứ gọi là đồng hồ báo thức. Vodka, sự nghiệp của chúng ta không thể kết thúc vì một chuyến đi cắm trại được. Em mệt quá đại ca. Hồi đầu chỉ là làm báo cáo viên, giờ còn thêm cả vụ chăm con bé Ayumi nữa. Quả sát nhân thư viện hôm bữa, lúc nó bật đèn lên bóp vé thôi rồi luôn á. Cay vái ò. Cứ xem như là rèn luyện thể lực thêm đi, chứ suốt ngày chỉ có quan sát, báo cáo, giả bộ 1 cộng 1 không phải bằng 2 thì tới lúc xong nhiệm vụ sao làm nghề được nữa. Đại ca nói cũng phải, từ hồi làm vụ này thể lực tăng còn hơn đi tập gym. Nhớ hôm bữa thằng Conan nó bị bắn, anh em mình phải tìm cách thoát ra khỏi hang. Đúng là kèo thể lực sinh tử luôn á. Cũng may thằng Conan ngất nên tao mới tự do suy luận để tìm ra đường thoát, chứ cứ phải đóng giả một đứa lớp 1 thì không biết bao giờ mới thoát được. May là tao đã ghi nhớ cấu trúc hang động, phân tích hướng gió và tìm ra lối thoát. Hôm đó bí quá thì móc súng ra thôi đại ca. Với anh em mình thì đám đó một nháy là xong. Cảnh sát đã được lão tiến sĩ thông báo rồi. Mày nghĩ đó là phương án khôn ngoan à? Kiên nhẫn, Vodka. Tất cả những trải nghiệm này đều là dữ liệu quý giá. Ít nhất thì trong vụ đó chúng ta có thêm dữ liệu báo cáo về tình trạng mẫu thử khi bị tổn thương. Ngày hoàn thiện thuốc ABTX 4869 đang tới gần. Dạ đại ca, thôi em về soạn đồ. Ngày mai lớp mình có buổi dã ngoại ở sở thú. Mày nhắc làm tao ngán ngang. Yeah, không ngờ chúng ta lại được tham quan trụ sở cảnh sát Tokyo. Chú Takagi ơi, phòng lưu trữ hồ sơ vụ án ở đâu ạ? Cháu muốn xem ảnh tội phạm. Lưu ý ghi lại vài điểm nhanh cho tao. Lối thoát hiểm chính diện với hệ thống camera ở hành lang tầng 2, loại camera đời mới của Đài Loan, nhận diện Face ID, phát hiện cử động và đo thân nhiệt. Phòng thẩm vấn cách âm tốt, nhưng cửa sổ lại hướng ra một hành lang vắng, khá nhiều lỗ hổng an ninh. Đã ghi nhớ, thưa đại ca. Bản đồ chi tiết trụ sở cảnh sát sẽ sớm có trong báo cáo tuần. Tiện thể, em đã lấy được lịch trực giao ban của đội hình sự rồi. Đại ca, nhìn kìa, đó là phòng lưu trữ hồ sơ mập. Nếu chúng ta lẻn vào đó, có thể lấy được toàn bộ dữ liệu về những kẻ đang được bảo vệ nhờ chương trình bảo vệ nhân chứng. Đại ca, em ngán cơm lương lắm rồi. Từ ngày làm thằng Genta, em đã ăn nó tới 473 lần rồi đó. Nhiệm vụ vẫn là nhiệm vụ. Viết xong bài văn rồi đi làm báo cáo về phản ứng của Conan khi đối mặt với thuốc nổ hẹn giờ trong vụ án ở tháp truyền hình đi. Phải chi tiết vào. Ban ngày thì học đánh vần, học cộng trừ. Ban đêm phải lo làm báo cáo. Rồi suốt ngày gặp sát nhân với chả bắt cóc, đánh bom. Em ngán ghê đại ca. Cũng mày chứ ai. Hôm đó đừng có rủ đi tàu lượn thì đã không gặp thằng Shinichi. Vướng vào nó mới ra cơ sự. Thì em hỏi đại ca chưa tới giờ hẹn thì đi đâu? Đại ca nói lượn đi, em mới đi mua vé chứ. Lúc đó tao đang vất vả tính toán. Ý tao là mày lượn đi cho tao suy nghĩ. Thì ai biểu đại ca nói không rõ. Đại ca, báo cáo của chúng ta đã có thể đóng thành sách giáo khoa về tác dụng của ABTX 4869 rồi. Chúng ta đã có dữ liệu về mọi thứ, từ tốc độ mọc tóc của Conan cho đến tính toàn vẹn trí tuệ của cậu ta qua các lần phá án. Vẫn chưa đủ. Dữ liệu không bao giờ là đủ.
Nhưng đã nhiều năm rồi, khi nào cái dự án nghiên cứu thực địa này mới kết thúc? Cho đến khi ngài ấy nói dừng, hoặc cho đến khi một trong hai chúng ta bị lưu ban vì môn thể dục. Giờ thì im lặng đi. Conan nó lại sắp bắn kim thuốc mê vào lão Mori kìa. Cần tiếp tục ghi nhận khả năng đóng kịch của đối tượng. Thà đấu súng một trận sinh tử với thằng Akai Tsuchi còn hơn ngày ngày phải đóng cái kịch con nít ba xu này. Thôi ráng đi, mày than hoài. Trời hôm nay nhiều sao đẹp quá, tận hưởng chút đi. Em thấy đại ca còn đẹp hơn trời sao. Hả?